Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Tôi nhận được cuộc gọi từ bạn thân khi đang ở văn phòng. Biết được tin khủng hoảng xác sống. Lập tức phải gia cố nhà cửa, tích trữ vật tư. Virus lan tràn. Thành phố tê liệt. Tận thế vốn dĩ đã rất đáng sợ, nhưng lòng người mèo mó hiểm độc còn kinh khủng hơn. Khoảng thời gian này, tôi đã chứng kiến những bộ mặt kinh khủng nhất của nhân gian. 1 giờ chiều, tôi đang sắp xếp tài liệu, dùng cho cuộc họp buổi chiều. Thì điện thoại bất ngờ rung lên. Tôi bắt máy. Bên tai vang lên giọng nói kích động run rẩy của Nguyệt Nguyệt, bạn thân của tôi, Tô Hà. Thế giới này thật sự có xác sống. Tận thế thật sự đã đến rồi. Nếu không chuẩn bị kỹ, chúng ta sẽ chết chắc. Hãy nhớ nghe kỹ lời tôi nói. Đến siêu thị tích trữ đủ vật tư. Bảo họ giao đến hành lang tầng 22 nhà tôi. Chuẩn bị xong rồi, 3 giờ đến bến tàu đón tôi. Chi tiết cụ thể tôi sẽ nhắn tin kỹ càng lại cho cậu sau. Nói xong cô ấy vội vàng cúp máy. Tôi tự véo mình một cái, xác nhận đây không phải là ảo giác do thức đêm tăng ca gây ra. Tôi lập tức nhắn tin xin nghỉ với cấp trên. Nguyệt Nguyệt tuyệt đối không phải người đem chuyện này ra đùa. Tiếp theo là chuẩn bị vật tư. Tôi chỉ còn chưa đến 2 tiếng đồng hồ. Nếu đẩy xe mua hàng đi chọn từng món trong siêu thị, chắc chắn sẽ không kịp. Hơn nữa nếu thật sự có bùng phát xác sống, số vật tư trong xe cũng không đủ cho tôi và Nguyệt Nguyệt. 2 người chúng tôi dùng. Sau khi tìm hiểu sơ lược về sinh tồn hậu tận thế trên mạng, tôi trực tiếp mở ứng dụng mua sắm nội thành. Chỉ cần 2 tiếng là có thể giao đến. Vừa tiện vừa nhanh chóng. Hàng hóa đầy rẫy trong siêu thị, hiện lên ngăn nắp như một thực đơn. Trên màn hình điện thoại, tôi không dám nghĩ nhiều. Đem đủ loại có thể dùng, lẫn không dùng được cho vào giỏ hàng. Cần tắc vô áy náy, cẩn thận vẫn hơn. Sau tận thế thì đâu còn cơ hội ra ngoài mua sắm. Do số lượng đặt quá lớn, dù là mua sắm online cũng mất tới 40. Mấy phút, tài khoản bị trừ thẳng hơn 100.000. Tuy có sót tiền, nhưng trong lòng thấy yên tâm hơn hẳn. Tôi quyết định đến bến tàu sớm. Vừa đợi Nguyệt Nguyệt, vừa suy nghĩ xem còn thiếu gì không. Trên đường, quản lý siêu thị gọi điện đến. Vì đơn đặt hàng của tôi thực sự quá lớn. Xác nhận tôi không phải là trẻ vị thành niên hay nhìn nhầm. Sau khi tôi đặt đơn, quản lý siêu thị rất vui, liên tục cam kết sẽ giao hàng trong vòng 2 tiếng. Khi tôi sắp đến bến tàu, thấy vài chiếc xe cảnh sát chạy ngang qua, hướng về phía bến tàu. Trong lòng tôi đột nhiên cảm thấy bất an. Tôi đạp ga mạnh, chạy theo xe cảnh sát đến bến tàu. Khi đến nơi, dây cảnh giới đã được giăng lên. Tôi liền thấy Nguyệt Nguyệt đang nói chuyện với một cảnh sát, vừa nói vừa ra dấu gì đó. Tôi gọi cậu ấy từ xa. Cậu ấy quay đầu nhìn thấy tôi, như thể thở phào nhẹ nhõm. Cậu ấy ra hiệu bảo tôi về xe đợi. Tôi quay lại xe, phát hiện tay mình đang run nhẹ. Nhận điện thoại từ Nhật Nguyệt, chuẩn bị vật tư, rồi lái xe đến bến tàu. Bộ não bận rộn, khiến tôi không có thời gian suy nghĩ về sự đáng sợ của sự việc. Tôi vội cầm điện thoại lên, kiểm tra lại đơn hàng siêu thị một lần nữa, xem còn thiếu sót gì không. Ban đầu nghĩ rằng đã chuẩn bị đầy đủ, nhưng giờ nhìn lại thì còn thiếu rất nhiều. Tôi gọi điện cho công ty nước khoáng, đặt 100 bình lớn và 10 thùng nước khoáng chai. Sau khi cúp máy thì Nguyệt Nguyệt cũng lên xe. Tôi khởi động xe. Nguyệt Nguyệt bắt đầu kể cho tôi nghe toàn bộ sự việc. Sáng nay cậu ấy cùng bạn đi du thuyền ra biển chơi. Trên thuyền đột nhiên có người ngất xỉu. Sau khi tỉnh lại thì bắt đầu cắn người. Người bị cắn ngất đi rồi được đưa vào phòng y tế. Vài phút sau lại cắn ngược lại bác sĩ điều trị. Bác sĩ lại cắn tiếp y tá mang thuốc trở về. Cả phòng y tế không ai thoát được. May mà thuyền trưởng phản ứng rất nhanh, đã cách ly riêng những người cắn người và những người bị cắn, bất tỉnh, và quyết định lập tức quay về bờ. Tuy cảnh sát đã kiểm soát bến tàu, chuẩn bị chuyển những người bị thương đến bệnh viện thành phố, nhưng chuyện không hề đơn giản như vậy. Nguyệt Nguyệt thở dài, nói rằng người đầu tiên bị cắn, động mạch cổ đã bị cắn đứt hoàn toàn. Theo lý thì không thể còn sống. Dù còn sống, cũng không thể còn sức để cắn bác sĩ.
Vì vậy cậu ấy kết luận đó là xác sống. Nhưng đó chẳng phải chỉ là sinh vật trong phim sao? Không phải là kết luận, mà là chắc chắn đấy, Tô Hà. Cậu nhất định phải tin tớ. Những người bị cắn có sức tấn công cực kỳ mạnh. Dù thuyền trưởng đã phản ứng nhanh nhất có thể, nhưng vẫn có rất nhiều người bị thương. Vì vậy tôi mới cố gắng trao đổi với viên cảnh sát khi nãy. Hy vọng họ sẽ cảnh giác cao độ hơn. Xem ra đúng là virus xác sống thật rồi. Việc nó lan ra toàn thành phố chỉ là vấn đề thời gian. Chúng tôi đã bình tĩnh lên kế hoạch trên đường, chia nhau hành động. Nhiệm vụ của tôi là đến chợ nông sản mua hạt giống và đất. Còn Nguyệt Nguyệt vì vốn là chủ công ty sửa chữa, nhiệm vụ của cậu ấy là liên hệ thợ lành nghề, gia cố cửa sổ, cửa ra vào, lắp đặt pin năng lượng mặt trời trên tầng thượng. Cố gắng trong thời gian ngắn nhất biến căn hộ thành pháo đài bất khả xâm phạm. Ngôi nhà mới mua của Nguyệt Nguyệt nằm trong một khu dân cư mới mở bán. Chỉ có vài hộ đã chuyển đến. Tòa nhà số 3 nơi Nguyệt Nguyệt ở chỉ có tầng 5. Và tầng 9 là có người. Nhà Nguyệt Nguyệt ở tầng cao nhất, tầng 23. Mỗi thang máy chỉ phục vụ một căn. Chỉ có thể lên tầng tương ứng khi quẹt thẻ cửa. Trước đây do lỗi khi sửa nhà, gây rò rỉ nước xuống tầng 22 để tiện sửa chữa đường ống. Và vì tầng 22 không có ai ở, ban quản lý đã trực tiếp đưa thẻ tầng 22 cho cậu ấy. Ban đầu sửa xong sẽ phải trả lại. Nhưng chưa kịp làm việc đó thì virus xác sống đã bùng phát trên tàu. Tôi mua xong hạt giống và đất trở về. Đúng lúc siêu thị giao hàng cùng nước đóng bình cũng đến nơi. Tôi đưa thẻ thang máy cho người giao hàng, bảo họ chuyển toàn bộ vật tư lên hành lang tầng 22. Còn tôi thì đi hiệu thuốc mua một đống thuốc. Trên đường về trời đổ mưa to. Chỉ có thể nhìn rõ đường trong những khoảng ngắn giữa các lần gạt mưa. Quãng đường chỉ 15 phút lái xe mà tôi gặp đến 4 vụ tai nạn giao thông. Không rõ là do mưa lớn hay còn nguyên nhân khác. Khi tôi về đến nhà thì đã 8 giờ 30 tối. Không kịp nghỉ ngơi, hai chúng tôi luống cuống chân tay, chuyển toàn bộ vật tư vào nhà. Tôi không dám dừng lại dù chỉ một giây. Lại đi khóa cửa an toàn tầng 22 mà tôi đã mở ra trước đó để chuyển hàng. Sau đó mới trở về căn hộ. Nguyệt Nguyệt dịu giọng an ủi, đi tắm nước nóng đi. Thay bộ đồ mới nữa nhé. Nói xong cậu ấy đi nấu 2 bát mì gói cho chúng tôi ăn. Ăn xong, hai đứa ngồi trên ghế sofa lướt điện thoại. Nguyệt Nguyệt đột nhiên hét lên. Sắc mặt lập tức trở nên rất khó coi. Tôi ghé lại xem thử thì thấy là bản tin của thành phố. Khu vực phía bắc thành phố xảy ra vụ người bị thương do tấn công, nghi ngờ là xác sống. Thời điểm là 8 giờ tối. Tôi lạnh toát cả người. Thì ra lúc đó virus xác sống đã mất kiểm soát rồi. Còn tôi vẫn không hề hay biết, đang đi mua vật tư ngoài đường. Bản tin thậm chí còn có cả video. Một thứ đã không thể gọi là người nữa. Đang lao điên cuồng trên đường phố. Thấy người là lao vào cắn xé điên dại. Chạy nhanh đến mức ấy. Chiến đấu còn kinh khủng hơn cả mấy phim xác sống. Có lẽ đây là tiêu chuẩn mới cho zombie rồi. Người bị cắn, chưa đầy 3 phút đã bật dậy, biến thành xác sống. Xem xong video rồi, tôi vừa phát tác hoang tưởng bị hại, vừa lên cơn lo âu. Tôi bắt đầu kiểm tra lại toàn bộ hệ thống phòng thủ trong nhà. Cửa sổ nhà tôi vốn đã là kính cường lực. Chiều nay còn dán thêm lớp phim chống va đập do thợ làm nội thất. Cửa ra vào là cửa chống cháy cực kỳ chắc chắn. Nguyệt Nguyệt còn lắp thêm thanh chắn ở mép cửa. Tôi bất giác quay đầu nhìn Nguyệt Nguyệt. Quá mức hoành tráng rồi đấy. Gọi là vững như thành đồng cũng không ngoa. So với Nguyệt Nguyệt, chứng hoang tưởng bị hại của tôi coi như đã khỏi hẳn. Thế nhưng bệnh nặng hơn, Nguyệt Nguyệt vẫn cảm thấy chưa đủ. Còn ra ngoài, khóa chặt cửa lối thoát hiểm bằng khóa sắt. Về nhà khóa cửa kỹ càng. Hai chúng tôi đứng trước cửa sổ quan sát tình hình khu dân cư. Có lẽ do số hộ dân còn ít, lại nằm hơi xa trung tâm, nên trong khu vẫn còn khá yên bình. Nhưng tòa nhà xa xa khói bốc nghi ngút. Tiếng còi báo động vang lên liên hồi. Tất cả như đang nhắc nhở chúng tôi, cảnh yên bình chỉ là bề ngoài.
Cơ quan chức năng cũng gửi tin nhắn cấm người dân ra khỏi nhà. Nhưng giờ thì còn kịp không? Chúng tôi quyết định đi ngủ trước đã. Ngày mai sẽ xử lý phần vật tư còn lại. Tôi cố nén cơn buồn ngủ, suy nghĩ xem mình có quên thứ gì không. Chợt nhớ ra đồ đông lạnh mình đặt mua vẫn chưa bỏ vào tủ đông. Tôi vội dậy sắp xếp lại đồ đông lạnh. Dù sao thì đây cũng là nguồn thịt tươi sống cho vài tháng tới của chúng tôi. Đến khi trời sáng, tôi lờ mờ cảm thấy Nguyệt Nguyệt nhét vào miệng tôi 2 viên thuốc cực kỳ đắng. Sau đó tôi lại rơi vào bóng tối. Lúc tỉnh dậy thì đã là 4 giờ chiều. Toàn thân tôi đầm đìa mồ hôi, nhưng ít nhất nhiệt độ cơ thể đã hạ xuống. Nguyệt Nguyệt thấy tôi tỉnh lại, thở phào nhẹ nhõm, cậu mà không tỉnh thì thế giới đã diệt vong rồi đấy. Chính phủ đã phong tỏa toàn thành phố, nhưng nghe nói thành phố bên cạnh đã xuất hiện xác sống. Người nhiễm virus. Trong khu dân cư vẫn còn yên tĩnh, nhưng con đường lớn ngoài cổng khu thì đã thất thủ. Lũ xác sống này có sức chiến đấu cực mạnh. Chúng tôi thậm chí không nhìn thấy bất kỳ người sống nào còn chưa bị nhiễm trên đường. Nguyệt Nguyệt để tôi nằm nghỉ trên sofa, đắp chăn cho tôi rồi đi xử lý đống vật tư. Mỗi lần mở một thùng hàng, cả Nhật Nguyệt đều phải thốt lên kinh ngạc với khả năng mua sắm của tôi. Những thứ cần thiết cho sinh hoạt hầu như tôi đã mua hết. Đến bữa tối, tôi đã hồi phục được chút sức lực, quyết định trổ tài nấu một bữa đàng hoàng. Dù sao thì Nguyệt Nguyệt vốn chẳng biết nấu ăn. Cậu ấy chỉ biết nấu mì gói cho tôi. Trời bắt đầu tối dần. Để đảm bảo an toàn, Nguyệt Nguyệt kéo rèm cửa dày nặng lại. Bữa cơm được bày biện đẹp mắt trên bàn ăn. Chúng tôi bắt đầu bữa ăn chính thức đầu tiên kể từ khi đại dịch xác sống bùng nổ. Ăn xong rồi uống thuốc, tôi nằm trên ghế sofa lướt điện thoại. Nguyệt Nguyệt thì xem tivi. Tốc độ lây lan của virus quá nhanh, khiến người ta trở tay không kịp. Toàn bộ thành phố rơi vào tê liệt chỉ trong một đêm. Chính quyền đã thông báo toàn dân ở nhà với tốc độ nhanh nhất, nhưng vẫn tổn thất nặng nề, thương vong vẫn rất nghiêm trọng. Bạn bè trên mạng xã hội từng rất hoạt bát. Những người từng chia sẻ cuộc sống tươi đẹp giờ đã biến mất. Thay vào đó là vài dòng cầu cứu tuyệt vọng. Thảm họa lần này mang đến cho nhân loại còn kinh hoàng hơn bất kỳ bộ phim tận thế nào. Bà nội tôi mất vào năm kia. Từ đó tôi chỉ còn quan tâm mỗi Nguyệt Nguyệt, là người duy nhất trên đời. Cha mẹ tôi ly hôn từ khi tôi còn rất nhỏ. Mỗi người đều có gia đình mới. Để tránh tôi làm phiền đến cuộc sống của họ, tôi thậm chí còn không có liên lạc của họ. Còn cha mẹ của Nguyệt Nguyệt thì sống ở nước ngoài. Họ đã được thông báo từ trước. Sau khi uống thuốc, tôi thấy ê ải, nên đi ngủ rất sớm. Có thể là vì ngủ ngon suốt 2 ngày, cộng thêm ăn uống đầy đủ dinh dưỡng. Sáng hôm sau tôi hồi phục tràn đầy năng lượng. Sau khi rửa mặt xong, tôi vào bếp làm bữa sáng. Tôi chợt nghĩ ra rằng thành phố tê liệt rồi. Nguồn nước và điện em rằng cũng chẳng duy trì được lâu. May là nhà có lắp pin năng lượng mặt trời, không cần quá lo phần điện. Nhưng sau bữa ăn, phải nghĩ gấp cách đối phó với tình trạng mất nước. Ăn xong bữa sáng, tôi và Nguyệt Nguyệt bắt đầu sắp xếp lại phần vật tư còn lại. Trên tầng thượng của căn hộ có một căn gác nhỏ. Mở cửa gác mái ra, bên ngoài là một ban công. Tấm pin năng lượng mặt trời được lắp ngay trên ban công. Chúng tôi tạm thời cất đất và hạt giống vào trong gác mái. Cất trong đó, đợi nghiên cứu xong cách trồng rồi mới bắt đầu làm. Sau khi sắp xếp xong hết vật tư, cuối cùng cũng cảm thấy yên tâm. Cũng có thể tranh thủ nghỉ ngơi 2 ngày. Tôi cầm ly cà phê ra ban công, dùng ống nhòm quan sát tình hình trong khu. Đám xác sống ngoài đường vẫn rất hoạt động dù không có mục tiêu. Chúng cũng chạy loạn như chó điên. Trước cổng khu dân cư cũng có vài con xác sống lởn vởn. Trong khu yên tĩnh như tờ. Có lẽ vì trong nhà mọi người vẫn còn thức ăn, hoặc có thể là do đám xác sống ngoài kia quá đáng sợ, khiến cho ai nấy đều cố gắng giảm thiểu sự hiện diện của mình. Bầu trời đột nhiên tối sầm lại. Do ánh sáng trong gác mái vào ngày nắng khá tốt, tôi quyết định biến cả căn gác thành nơi trồng rau củ riêng của mình. Khi tôi xuống lầu, Nguyệt Nguyệt vẫn còn ngủ trên ghế sofa. Tôi không nỡ đánh thức cậu ấy. Vừa định vào bếp chuẩn bị nấu bữa tối,
thì trời bên ngoài bỗng đổ mưa lớn. Lũ xác sống dưới lầu dường như không bị ảnh hưởng bởi cơn mưa, vẫn tiếp tục đi lại như thường, chỉ là hành động chậm chạp hơn một chút vì mưa lớn. Cả thành phố trở nên mờ ảo hơn. Không biết thời tiết khắc nghiệt như thế này có khiến cho con người vốn đã mong manh trở nên càng thê thảm hơn không? Tôi vốn có bản tính hay trốn tránh, giờ chỉ mong được cùng Nguyệt Nguyệt ẩn mình trong pháo đài của riêng mình, sống cuộc sống đi ngủ lúc hoàng hôn, dậy lúc bình minh, bình dị như trốn điền viên. Tôi cầm lấy điện thoại. Những tin tức trên mạng khiến tôi lạnh sống lưng. Virus dường như không phải bắt đầu từ chiếc du thuyền kia, mà là bùng phát ở nhiều nơi cùng lúc, chỉ trong vài ngày ngắn ngủi. Cả thế giới đã sụp đổ. Tôi hoàn toàn tuyệt vọng. Dù lúc virus xác sống bùng nổ, Nguyệt Nguyệt đã báo tôi chuẩn bị cho ngày tận thế, nhưng trong lòng tôi vẫn luôn hy vọng sẽ có cứu viện xuất hiện. Nhưng giờ thì tôi chỉ còn biết nhìn ra cửa sổ, thẫn thờ. Chúng tôi, còn có ngày mai không? Nếu hết thức ăn rồi, chúng tôi sẽ làm gì? Không sao cả, ít nhất thì chúng tôi vẫn còn ở bên nhau. Chúng tôi vẫn còn đủ vật tư, vẫn còn có nhau, còn có hạt giống và đất nữa. Không biết từ khi nào Nguyệt Nguyệt đã tỉnh dậy. Dưới sự an ủi của cậu ấy, tôi dần dần bình tĩnh lại. Đúng vậy, ít nhất tôi không cô đơn. Ít nhất chúng tôi vẫn còn bên nhau. Trở về giường, tôi bắt đầu đọc sách. Không biết từ lúc nào, tôi đã chìm vào giấc ngủ sâu. Cơn mưa này đã kéo dài 3 ngày vẫn chưa dứt. Tôi và Nguyệt Nguyệt ăn rồi ngủ, ngủ rồi ăn. Tôi thậm chí còn đọc liền 3 cuốn sách. Đây là điều mà hồi đi làm tôi không dám mơ tới. Sáng ngày thứ tư, tôi đang làm bánh đậu đỏ cho Nguyệt Nguyệt trong bếp, thì bất ngờ nghe thấy tiếng gõ cửa. Nói chính xác là tiếng gõ cửa lối thoát hiểm. Tôi định ra mở cửa xem thử, nhưng Nguyệt Nguyệt ngăn lại, bảo tôi vào phòng cậu ấy. Sau đó cậu ấy mở máy tính, trình vài thao tác. Hình ảnh hành lang hiện lên trên màn hình. Xem nhiều phim về phụ nữ sống một mình rồi. Ngay sau khi chuyển vào đây, tôi đã gắn camera siêu nhỏ trước cửa và hành lang. Không hổ danh là bệnh nhân hoang tưởng nặng. Trước cửa là một bà cụ, tóc bạc trắng. Bên cạnh là một chiếc xô nhựa. Là bà cụ tầng 9. Lúc mới dọn tới, tôi từng gặp bà trong thang máy. Bà còn từng tặng tôi trái cây. Thỉnh thoảng làm bánh bao cũng chia phần cho tôi. Nghe ban quản lý nói con cháu bà mất trong tai nạn xe. Mấy năm trước chồng bà cũng qua đời. Giờ bà sống một mình, là người rất hiền hậu. Chúng tôi đi ra mở cửa lối thoát hiểm. Bà cụ thấy chúng tôi thì rất vui. Nguyệt Nguyệt à, cháu còn ở đây thật tốt quá rồi. Nhà bà còn nhiều đồ ăn lắm. Mấy gói mì và nước này, cháu cầm lấy mà ăn nhé. Mắt tôi bắt đầu ươn ướt. Bà cụ đã leo 10 mấy tầng cầu thang, chỉ để mang đồ ăn đến cho chúng tôi. Chúng tôi định mời bà cụ vào nhà ngồi một lát, nhưng bà liên tục từ chối. Thế nhưng chúng tôi cũng không nhận mì tôm và nước khoáng của bà. Thời buổi này, còn sống được thôi cũng đã là điều quá đôi quý giá. Bà vừa xuống tầng 5 đưa đồ. Họ vẫn còn sống, nghe bà nói vậy. Sắc mặt Nguyệt Nguyệt bỗng trở nên kỳ lạ. Sau đó cậu ấy lấy điện thoại gọi cho bà cụ, bảo nếu có chuyện gì thì cứ gọi cho chúng cháu. Sau khi bà cụ rời đi, tôi hỏi Nguyệt Nguyệt, sao nghe bà nhắc đến nhà tầng 5, mặt cậu lại kỳ lạ thế? Tôi vốn chẳng có ấn tượng tốt gì với nhà đó cả. Người đàn ông đó mỗi lần say rượu là lại đánh vợ con, thường xuyên làm ầm ĩ giữa đêm. Ban quản lý đã can thiệp nhiều lần mà không ăn thua. Hay hôm nay lại yên ắng. Tôi cứ tưởng khi xác sống bùng phát thì họ đã không còn ở đây. Nghe xong những điều đó, tôi cảm thấy lo lắng lờ mờ. Trong sự thờ ơ, vẫn có những kẻ như vậy sống chung một tòa nhà. Chúng tôi phải cảnh giác hơn nữa. Nguyệt Nguyệt cũng nghĩ giống tôi. Cậu ấy gửi tin nhắn cho bà cụ, bảo bà tự bảo trọng, không được tùy tiện mở cửa cho người lạ. Nhưng sự việc sau đó lại vượt ngoài dự đoán của chúng tôi. Chúng tôi đã đánh giá thấp sự khủng khiếp của lòng người. Tối hôm đó, tôi và Nguyệt Nguyệt đang đắp chăn, cùng xem phim trong phòng khách, thì điện thoại của Nguyệt Nguyệt bỗng reo lên. Là bà cụ tầng dưới gọi đến. Bà bảo
Bà vừa làm bánh bao nè, ha ha. Một lát sẽ mang lên cho hai đứa nhé. Vừa nghe đến có bánh bao, tôi và Nguyệt Nguyệt đã thèm đến chảy nước miếng. Nhưng để đảm bảo an toàn, chúng tôi vẫn khuyên bà cụ đừng đi lại lung tung. Chỉ cần đặt bánh bao vào thang máy là được. Chút tình cảm ấm áp này khiến tôi và Nguyệt Nguyệt đều thấy ấm lòng. Chúng tôi còn bàn nhau mai sẽ làm bánh nhỏ tặng lại cho bà cụ. Bỗng dưới tầng truyền lên tiếng động chói tai, nghe như có ai đó đang đập vỡ chai rượu. Tôi vội chạy đến cửa sổ nhìn ra ngoài. Trên tuyến đường chính của khu dân cư, lũ xác sống nghe như có tín hiệu, liền đồng loạt kéo đến cổng khu. Mà người tạo ra tiếng động dưới lầu vẫn hoàn toàn không hay biết, vẫn tiếp tục gây ra âm thanh đáng sợ. Lẽ nào là gã đàn ông nghiện rượu ở tầng 5 lại đang say xỉn làm chuyện điên rồ, giờ phút này mà còn uống rượu, gây ồn ào, đẩy cả khu dân cư vào tình thế nguy hiểm. Đúng là tên nghiện rượu chết tiệt. Khoảng nửa tiếng sau, tôi và Nguyệt Nguyệt vẫn đang lướt điện thoại trên sofa thì bà cụ gọi điện tới. Nguyệt Nguyệt vừa nhấc máy định nói thì đầu dây bên kia lại vang lên giọng đàn ông trầm thấp. Mày ở tầng 23 đúng không? Nguyệt Nguyệt định trả lời, tôi lập tức ngăn cậu ấy lại. Không thấy ai đáp lời, người đàn ông ở đầu dây lại bật cười một cách quái dị. Tao biết mày ở đó. Tối nay có khi gặp nhau cũng nên cùng ăn bánh bao nhé. Nói xong liền cúp máy. Tôi và Nguyệt Nguyệt sợ đến nỗi mãi không hoàn hồn. Chúng tôi biết trong tận thế, lòng người rất đáng sợ, nhưng không ngờ lại đến với chúng tôi nhanh như vậy. Hơn nữa người đàn ông đó rõ ràng thần trí không ổn định. Hai chúng tôi vội chạy vào phòng ngủ, mở máy tính lên, tập trung dán mắt vào camera hành lang. Một lúc sau, một người đàn ông xách rìu to đẫm máu, toàn thân loang lổ chất lỏng đỏ hiện lên trên màn hình. Nhìn kỹ lại, trên chiếc rìu của hắn cũng dính đầy chất lỏng đỏ. Có lẽ bà cụ tầng dưới đã gặp chuyện không may. Người đàn ông gõ cửa. Xuống ăn tối đi nào. Bánh bao nấu xong rồi. Không có ai đáp lại. Hắn đột nhiên trở nên kích động, dùng thân thể điên cuồng lao vào cửa chống cháy. Sau vài cú đâm mạnh, hắn bỗng dừng lại. Khi chúng tôi tưởng hắn đã bỏ cuộc, hắn lại đột ngột giơ chiếc rìu dính máu đỏ lên, bắt đầu điên cuồng bổ vào cửa. Hai chúng tôi chết lặng nhìn chằm chằm màn hình. Nỗi sợ hãi tột độ khiến chúng tôi không thể nhúc nhích. Rất nhanh, khóa cửa chống cháy bị hắn phá hỏng. Hắn quay đầu lại, nở một nụ cười kỳ dị với camera. Đúng lúc đó, một tiếng động lớn vang lên từ dưới nhà. Cổng khu dân cư cuối cùng cũng bị bọn xác sống phá vỡ. Chúng tràn vào khu dân cư trong nháy mắt, chạy đến trước cửa tòa nhà bắt đầu điên cuồng phá cửa. Người đàn ông ở cửa dường như cũng nhận ra, do dự vài giây rồi vội vàng chạy xuống lầu. Nguy cơ trước mắt cuối cùng cũng tạm thời được hóa giải. Tôi nhìn sang Nguyệt Nguyệt, những giọt nước mắt to như hạt đậu lăn dài trên má cậu ấy. Tôi vỗ nhẹ vào lưng an ủi cậu ấy. Khủng hoảng lần này hoàn toàn phá vỡ cuộc sống yên bình của chúng tôi. Bi kịch của bà cụ tầng dưới càng khiến chúng tôi thêm kiên định. Trong tận thế, lòng người đáng sợ hơn xác sống. Không thể yếu mềm, không được lòng dạ Bồ Tát. Mắt tôi đột nhiên cay xè. Cụ già ấy đã làm sai gì đâu, chỉ là muốn truyền đi một chút ấm áp. Giữa tận thế tàn khốc này, chúng tôi đều không còn tâm trạng ăn uống. Vì thế tối hôm đó quyết định không ăn tối, vì lo gã đàn ông tầng dưới bất ngờ tấn công lúc nửa đêm. Chúng tôi quyết định bắt đầu thay phiên canh gác. Tôi vừa khỏi bệnh xong, nên Nguyệt Nguyệt xung phong canh gác đêm đầu. Tôi trở về phòng nghỉ ngơi. Mưa vẫn chưa dứt, lũ xác sống dưới lầu vẫn đang phá cửa. Một lát sau, tôi dần chìm vào giấc ngủ sâu. Tôi đã không ngủ ngon chút nào. Tôi mơ thấy người đàn ông cầm rìu đỏ rượt đuổi tôi và Nguyệt Nguyệt suốt cả đêm. Tỉnh dậy thì cả người đầy mồ hôi. Tôi bước ra phòng khách. Nguyệt Nguyệt vẫn đang ngồi canh gác trên sofa, cầm điện thoại trong tay, mắt sắp không mở nổi nữa. Tôi vội bảo cậu ấy đi nghỉ ngơi. Tôi tự mình pha một bát mì gói, vừa ăn vừa nghĩ việc hôm nay cần làm. Việc quan trọng nhất là phải gia cố lại cửa chống cháy ở hành lang. Việc đó phải đợi Nguyệt Nguyệt dậy mới làm được. Dù sao thì tôi cũng không biết gì về mấy việc đó. Tầm 2 giờ chiều, Nguyệt Nguyệt thức dậy, đi ra ngoài. Vừa đi vừa than đói. Tôi nhìn cơn mưa bên ngoài vẫn chưa dứt. Hay là tối nay ăn lẩu nhé. Tôi bảo Nguyệt Nguyệt đi pha một cốc mì.
Ăn tạm trước đã. Tôi sẽ nấu cho cậu ấy một bữa ra trò. Nguyệt Nguyệt ăn xong, ôm một đống ván gỗ và mấy thứ linh tinh đi ra. Tôi ngạc nhiên vô cùng. Trong nhà khi nào có mấy thứ đó vậy? Trong phòng chứa đồ toàn là dụng cụ còn lại sau khi sửa nhà. Tôi còn chưa kịp dọn dẹp. Bàn bạc một lúc, tôi bảo Nguyệt Nguyệt dùng ván gỗ bịt chặt cửa từ bên trong. Sau khi chuẩn bị xong bữa tối, tôi và Nguyệt Nguyệt ngồi vào bàn ăn. Hai chúng tôi bắt đầu bàn cách biến căn gác mái thành một khu vườn nhỏ. Tôi còn lo không đủ dụng cụ. Nguyệt Nguyệt bảo tôi đừng lo. Cậu ấy có cách rồi. Đống đồ trong phòng chứa đó đâu phải đồ sửa nhà còn sót lại. Mà là cậu cố ý kêu người mang tới đúng không? Cái đó gọi là tầm nhìn xa trông rộng đó. Chiều hôm đó khi ra cố căn hộ, tôi đích thân tới kho của họ mua thật nhiều thứ. Bảo họ mang hết đến. Sợ sau này cần dùng, nói chung là Nguyệt Nguyệt giỏi lắm. Mấy dụng cụ đó đúng là đã giải quyết tình trạng cấp bách của chúng tôi. Tối nay đến lượt tôi canh gác. Ngoài trời sấm chớp đùng đoàng, tôi cuộn mình trên sofa xem phim. Thỉnh thoảng lại liếc sang camera và ngoài cửa sổ. Nguyệt Nguyệt ngủ dậy. Câu đầu tiên cậu ấy nói là đói rồi. Kể từ khi xác sống bùng phát, tôi cảm thấy mình như trở thành đầu bếp riêng vậy. Ăn xong, tôi quay về phòng ngủ bù. Ồ, mưa lại rơi rả rích suốt nửa tháng nay. Tôi và Nguyệt Nguyệt vẫn cứ ăn rồi ngủ, ngủ rồi ăn. Vì mãi chưa thấy nắng, nên chưa thể bắt đầu trồng rau được. Điều khiến chúng tôi thấy kỳ lạ là thế giới này, tuy gần như không còn dấu vết của loài người, nhưng điện nước vẫn được cung cấp bình thường. Lũ xác sống dưới lầu vẫn hoạt động mạnh mẽ. Nhưng không biết có phải ảo giác của tôi không? Tôi cảm thấy tốc độ di chuyển của chúng đã chậm lại đôi chút. Gã hàng xóm điên cầm rìu cũng không còn xuất hiện để quấy rầy nữa. Có lẽ hắn đã chiếm hết đồ ăn nhà bà cụ tầng dưới. Lương thực dồi dào. Một buổi chiều nọ, tôi đang ngủ trưa rất ngon. Nguyệt Nguyệt gọi tôi ra ban công, đưa cho tôi ống nhòm, bảo tôi nhìn ra cổng khu dân cư. Một người phụ nữ trung niên đang đứng ở cổng khu. Lớn tiếng gọi vọng vào, chẳng mấy chốc đã thu hút sự chú ý mạnh mẽ từ lũ xác sống. Chúng ùn ùn kéo tới chỗ bà ta. Người phụ nữ đó không chút sợ hãi, như thể cố tình thu hút xác sống đến để bị chúng cắn xé. Có lẽ biến thành xác sống cũng là một kiểu giải thoát. Từ khi xác sống bùng phát tới giờ, chắc đa số nhà dân đã không còn đồ ăn. Không chỉ riêng khu này, khi quay lại phòng khách, Nguyệt Nguyệt thì thầm với tôi rằng cậu ấy muốn ăn bánh táo. Tôi có thể thấy tâm trạng cậu ấy rất tệ. Nhìn thấy một mạng người sống sờ sờ chết ngay trước mắt mình thì làm sao có thể thoải mái được. Tôi vào bếp làm bánh táo. Đã hết táo tươi từ lâu rồi. May mà trước đó tôi đã làm hơn chục hũ táo ngâm. Từ số táo còn dư, hôm nay cả hai chúng tôi không ai ra ban công hay nhìn ra ngoài cửa sổ nữa. Sáng hôm sau, chúng tôi cuối cùng cũng đón được ngày nắng đẹp đầu tiên sau chuỗi ngày mưa. Chúng tôi chính thức bắt tay vào cải tạo vườn rau trên gác mái. Rau tươi trong tủ lạnh gần như đã dùng hết. Phải tranh thủ trồng thêm. Chúng tôi trải một lớp tấm nhựa PVC lên sàn gác mái, rồi đổ một lớp đất dày lên trên. Sau đó trồng một ít rau và hoa quả. Làm xong thì trời cũng đã 8 giờ tối. Hai đứa kiệt sức hoàn toàn, nên quyết định tối nay không canh gác nữa. Nghỉ ngơi đầy đủ mới là điều quan trọng nhất. Chúng tôi lần lượt đi tắm rồi về phòng ngủ. Đó là lần duy nhất chúng tôi không thức canh đêm. Nhưng chỉ lần đó thôi, chuyện đã xảy ra. Lúc nửa đêm, trong hành lang bỗng vang lên âm thanh kỳ lạ, làm cả hai chúng tôi tỉnh giấc. Tôi và Nguyệt Nguyệt chạy đến trước máy tính, mở camera giám sát. Chúng tôi nhìn thấy một cậu bé đang khóc trong lối thoát hiểm. Nhật Nguyệt liếc nhìn tôi. Là con nhà dưới lầu. Giờ này mà nó đi một mình lên đây, không lẽ là đến đóng phim kinh dị? Xét đến việc nó có người cha đáng sợ, chúng tôi thống nhất không mở cửa, không nghe cũng không hỏi. Đến khi trời sáng, cậu bé mới thôi khóc và đi xuống lầu. Sự xuất hiện của cậu bé khiến chúng tôi càng thêm cảnh giác. Chắc chắn dưới lầu đã xảy ra chuyện gì đó. Nếu không thì sao một đứa nhỏ như vậy, giữa đêm hôm khuya khoắt lại khóc một mình ở hành lang cách nhà cả chục tầng. Sau khi ăn sáng xong, Nguyệt Nguyệt quyết định kiểm tra lại các cửa trong hành lang. Lại phát hiện một bức tranh trong khe cửa.
Chắc là do cậu bé ngày hôm qua để lại. Tôi nhìn một cái liền nhận ra đó là gia đình 3 người nhà dưới lầu. Trên tranh toàn là tuyết rơi. Còn có dòng chữ nhỏ, ba đừng đánh mẹ. Người phụ nữ dưới lầu, chẳng lẽ đã bị gã đàn ông điên kia giết rồi? Tính toán thời gian, cũng đã hơn 1 tháng kể từ khi bùng phát. Có thể là gã đàn ông không muốn thêm miệng ăn, nên ra tay giết vợ luôn. Dù là trường hợp nào, thì lương thực của hắn chắc cũng sắp hết. Hẳn là sắp tới sẽ lại mò lên gõ cửa. Tôi và Nguyệt Nguyệt tuy kinh hoàng, nhưng buộc phải kìm nén cảm giác buồn nôn và sợ hãi. Phải nhanh chóng nghĩ cách đối phó với hắn. Từ hôm nay trở đi, chúng tôi nhất định phải thay nhau canh gác ban đêm. Sau bữa ăn, Nguyệt Nguyệt nhìn thấy chai trà ông long trên bàn. Mặt mày ủ rũ, tớ giờ đi ngủ mà vẫn ngửi thấy mùi trà trên người. Đi, còn có một chai cuối cùng rồi. Dù đã uống mấy ngày liền, nhưng không còn cách nào. Ai kêu nó sắp hết hạn chứ? Ăn xong cơm, tôi tưới mấy luống rau trên gác mái, rồi ra ban công quan sát lũ xác sống. Hôm nay bọn chúng trông có vẻ ề ải. Dù vẫn đi lại loạn xạ, nhưng tốc độ di chuyển chậm hẳn. Không lẽ do thời tiết? Nghĩ kỹ lại thì hơn 1 tháng lũ xác sống hoành hành đều là những ngày trời âm u mưa gió. Chẳng lẽ bị tia cực tím tiêu diệt rồi? Nếu đúng là vì lý do này, thì chỉ cần trời nắng liên tục, virus xác sống rất có thể sẽ bị tiêu diệt. 2 ngày trôi qua trong yên bình. Cà chua bi của chúng tôi đã nảy mầm. Nguyệt Nguyệt vui đến mức mỗi ngày đều leo lên gác mái 2-3 lần để ngắm những mầm non ấy. Những mảng xanh bé nhỏ đó lại mang đến cho chúng tôi một tia hy vọng. Tôi càng chăm sóc kỹ lưỡng hơn. Có lẽ do dạo này nắng đẹp. Lại qua thêm 2 ngày, dưa chuột và đậu đùa cũng bắt đầu nảy mầm. Tôi và Nguyệt Nguyệt càng thêm phấn khích, cùng nhau tưởng tượng chẳng bao lâu nữa gác mái sẽ xanh mướt tươi tốt. Nhưng niềm vui chẳng kéo dài được lâu. Tối hôm đó trời đổ mưa lớn. Lũ xác sống dưới lầu lại trở nên hung hăng, chạy loạn trong khu dân cư. Trong hành lang vang lên tiếng khóc thảm thiết và tiếng đập cửa của trẻ con. Tôi vội vàng gọi Nguyệt Nguyệt dậy, mở camera lên. Một lần nữa chúng tôi lại thấy người đàn ông khiến tim gan như ngừng đập. Hắn đang đứng trước cửa gõ cửa. Cậu bé đứng sau lưng hắn. Qua 2 phút, thấy không ai mở cửa, hắn quay sang cậu bé. Nếu hôm nay không kiếm được gì để ăn ở đây, thì mày làm bữa tối cho tao đi. Ha ha ha, cậu bé run rẩy toàn thân, nhìn vào camera tìm người cầu cứu. Xin các người đấy, tôi cần một ít đồ ăn thôi mà. Xin các người đấy, tôi và Nguyệt Nguyệt đều bàng hoàng. Đó là con ruột của hắn. Sao hắn có thể làm vậy? Đối với một đứa trẻ nhỏ như vậy, chúng tôi gần như sụp đổ. Nếu mở cửa đưa đồ ăn cho người đàn ông đó, thì tôi và Nguyệt Nguyệt sẽ phải đối mặt với nguy hiểm cực lớn. Còn nếu không cho hắn sẽ làm gì với cậu bé đây? Khi chúng tôi còn đang do dự chưa biết quyết định ra sao, gã đàn ông dường như đã mất kiên nhẫn. Hắn giơ rìu trong tay lên, vung thẳng về phía cậu bé. Tôi hét lên một tiếng, rồi lập tức bịt miệng mình lại. Gã đàn ông nhấc bổng cậu bé bằng một tay, tay kia thì cầm rìu bên cạnh, chậm rãi bước xuống lầu. Tôi và Nguyệt Nguyệt hoàn toàn chết lặng trước cảnh tượng đó, ngồi phịch xuống trước máy tính. Không ngờ người đàn ông đó lại kinh khủng đến vậy, có thể giết cả người thân ruột thịt chỉ vì tâm trạng của bản thân. Chứng kiến chuyện này rồi, tôi và Nguyệt Nguyệt không thể nào chợp mắt được nữa. Hai đứa ngồi trên sofa phòng khách đắp chăn, không ai nói thêm lời nào. Trong đầu tôi toàn là hình ảnh cậu bé nhỏ và dòng máu rỉ ra từ lối thoát hiểm. Không biết đã qua bao lâu, trời đã sáng. Nguyệt Nguyệt đi từ ghế sofa ra phía cửa sổ. Tôi ngẩng đầu nhìn cô ấy. Chúng ta xử lý tên đàn ông dưới lầu đi. Nguyệt Nguyệt kinh ngạc. Nhưng hai chúng ta có khi không những không giết được, mà còn bị tên điên đó chém chết ngay khi vừa bước ra ngoài. Tôi đứng dậy bước đến cạnh Nguyệt Nguyệt, nhìn lũ xác sống dưới lầu. Ai nói là chúng ta tự ra tay chứ? Chẳng phải còn có bọn chúng sao? Cậu định dùng đám xác sống đó. Nhưng trước đó, chúng ta cần chuẩn bị một chút. Hắn sẽ quay lại rất nhanh thôi. Chúng ta phải tranh thủ thời gian. Tôi bảo Nguyệt Nguyệt nghỉ ngơi.
Còn mình thì dựa vào ghế sofa, bắt đầu suy nghĩ cách loại bỏ tên đàn ông kia. Tôi sợ vài ngày nữa hắn không còn đồ ăn, sẽ lại làm ra chuyện điên rồ. Ngày hôm sau, tôi đã có một kế hoạch đại khái. Ăn xong, tôi dẫn Nguyệt Nguyệt đến phòng chứa đồ, chuẩn bị vật liệu để gia cố hành lang. Cậu biết xây tường không? Hồi làm ở công ty từng thấy thợ cả làm rồi, nhưng tự mình thì chưa từng đụng tay. Đành phải thử một lần. Hai chúng tôi pha trộn 11 măng với cát. Sau đó làm theo sự hướng dẫn của cậu ấy, chúng tôi phong kín cửa lối thoát hiểm lại hoàn toàn. 2 ngày sau, tôi vào kho lấy ra 2 cuộn dây câu cá. Vốn dĩ chúng luôn được để trong cốp xe của tôi. Hôm bùng phát xác sống, tôi đã mang lên cùng đợt vật tư cuối cùng. Không ngờ bây giờ lại có ích. Chúng tôi buộc dây câu cá thật chặt vào máy tính bảng. Sợ không chịu nổi trọng lượng, tôi buộc thêm vài sợi dây nữa. Mọi thứ đã sẵn sàng. Đợi đến nửa đêm thì bắt đầu hành động. Khoảng 2 giờ sáng, tôi bật máy tính bảng rồi ra ban công, chọn một bài nhạc có tiết tấu mạnh nhất, phát lặp lại một bài, âm lượng bật to hết cỡ. Bắt đầu dùng dây câu thả máy tính bảng xuống từ cửa sổ. Lũ xác sống dưới lầu bắt đầu xôn xao. Nguyệt Nguyệt đứng ở cửa sổ phòng khách giúp tôi quan sát. Khi máy tính bảng đến cửa sổ tầng 5, tôi dừng việc thả dây. Người đàn ông tầng 5 hình như cũng nghe thấy động tĩnh, vì trong bóng tối bên ngoài bỗng có một tia sáng le lói. Để đề phòng hắn lấy mất máy tính bảng, tôi kéo dây câu lên cao hơn một tầng. Lũ xác sống dưới lầu hoàn toàn phát điên. Kẻ thì húc cửa, kẻ thì đâm vào tường, còn mấy con khác thì trèo lên cửa sổ. Điều khiến tôi bất ngờ là mấy con trèo cửa sổ đó bắt đầu dẫm lên đồng bọn để leo lên trên, tạo thành một cái thang người. Rất nhanh chúng đã đập vỡ cửa kính và lên tới tầng 5. Tên đàn ông đó vung rìu đỏ trong tay điên cuồng chống cự, nhưng chỉ trong chốc lát đã bị lũ xác sống nuốt chửng. Chiếc rìu của hắn từng có thể làm hại người già và trẻ nhỏ vô tội, nhưng trước mặt đám xác sống này lại vô dụng. Tôi cắt đứt dây câu, máy tính bảng rơi xuống, vỡ tan tành. Cuối cùng cũng trừ khử được mối họa dưới lầu. Nguy cơ tạm thời được giải trừ. Ban đầu tôi không nghĩ xác sống có thể leo lầu, chỉ định dụ chúng phá cửa đơn nguyên vào trong tòa nhà này, nên mới xây tường bịt kín lối hành lang. Giờ thì hay rồi, xác sống chui vào từ cửa sổ sẽ bị nhốt trong nhà tên đàn ông đó. Tòa nhà này tạm thời không còn nguy hiểm, cuối cùng cũng có thể ngủ một giấc thật yên ổn. Nhưng để chắc chắn, Nguyệt Nguyệt ở lại canh gác đêm cuối cùng. Ngày hôm sau trời nắng đẹp. Tôi và Nguyệt Nguyệt hiếm khi có tâm trạng tốt như vậy. Phơi nắng trên ban công, tôi cầm sổ tay ghi chép về lũ xác sống. Bọn xác sống vẫn đang lượn lờ bên dưới, nhưng trông vô cùng dã rời. Xem ra suy đoán lần trước của tôi là đúng. Tia UV thật sự có thể diệt khuẩn. Sau khi tên điên dưới lầu chết, cuộc sống của chúng tôi trở nên yên bình trở lại. Nguyệt Nguyệt vẫn mỗi ngày xem những bộ phim và truyền hình đã lưu sẵn trong vài ổ cứng, còn tôi thì kiên trì theo dõi hành động của lũ xác sống. Lũ xác sống dưới lầu di chuyển ngày càng chậm. Ngày nào tôi cũng mong bọn chúng sẽ hoàn toàn gục ngã. Nhưng đáng tiếc là chỉ cần trời mưa, chúng lại nhảy nhót vui vẻ trở lại. Cuộc sống có chút đơn điệu, cũng hơi nhàm chán. Điều khiến tôi vui mừng là 1 tháng sau, rau xà lách của chúng tôi đã chín. Lại 2 tháng nữa trôi qua, chúng tôi bước vào mùa đông lạnh nhất trong lịch sử. Ở thành phố mà trước kia, mùa đông chỉ cần mặc áo khoác mỏng, vậy mà lại có tuyết rơi. Ngày thứ 2 sau khi tuyết rơi, khí đốt tự nhiên bị cắt. Vì từ nhỏ đã rất sợ lạnh, tôi bắt đầu cảm thấy ngày càng lạnh hơn. Cả ngày chỉ nằm co ro trong chăn, giữ nguyên một tư thế. Lời nói chuyện, lời nấu ăn, liên tục ăn mì gói mấy ngày liền. Nguyệt Nguyệt không chịu nổi nữa, quyết định tìm cách tạo ra hơi ấm, lôi tôi ra khỏi chiếc chăn. Nhờ sự cố gắng không ngừng của cậu ấy, thật sự tìm được hơn nửa thùng miếng dán giữ nhiệt. Cuối cùng tôi cũng miễn cưỡng chui ra khỏi chăn, chuẩn bị tối nay nấu một bữa ăn ngon và ngồi vào bàn ăn. Nguyệt Nguyệt nhìn tôi với vẻ mặt vui mừng. Cậu đoán xem tôi vừa phát hiện ra gì? Máy sưởi dầu dùng cho cắm trại trước kia, đặt trong tủ, thế mà lại quên mất luôn. Cuối cùng cũng được cứu bởi máy sưởi, vì chỉ có một cái máy sưởi
nên hai chúng tôi quyết định ngủ cùng nhau buổi tối. Kéo rèm dày lại, đóng kín cửa phòng. Căn phòng nhanh chóng ấm lên. Tôi ngủ thiếp đi thật sâu. Khi tỉnh dậy đã là nửa đêm. Nguyệt Nguyệt bên cạnh không thấy đâu. Tôi dậy đi lấy nước uống. Lại thấy Nguyệt Nguyệt đang nhìn ra cửa sổ phòng khách. Ra đây một chút. Gọi tôi lại để xem lũ xác sống dưới lầu bất động. Vẫn giữ nguyên tư thế trước đó. Chẳng lẽ xác sống cũng sẽ chết? Chúng tôi quyết định lên lầu ngủ tiếp. Đợi trời sáng sẽ quan sát rõ hơn. Nhưng đáng thất vọng là sáng hôm sau, lũ xác sống lại nhảy nhót như thường. Mọi thứ đêm qua giống như một giấc mộng. Tôi và Nguyệt Nguyệt mang máy sưởi ra gần máy tính, cùng xem những bộ phim đã tải từ trước. Tuyết lại rơi rồi. Không biết đợt lạnh giá này bao giờ mới kết thúc. Bữa tối chỉ là cơm cà ri đơn giản. Không có cà rốt và khoai tây. Chỉ có thể dùng đậu Hà Lan thay thế rau củ. Đêm buông xuống, chúng tôi chuẩn bị đi nghỉ. Khi tôi kiểm tra cửa sổ và cửa chính, phát hiện lũ xác sống dưới lầu lại đứng im. Tôi gọi Nguyệt Nguyệt qua xác nhận lại lần nữa. Sau khi chắc chắn không phải ảo giác, tôi phấn khích cầm lấy sổ tay bắt đầu ghi chép. Đây không nghi ngờ gì là một phát hiện lớn. Nếu nắm được tập tính của xác sống, có lẽ sẽ có hy vọng thoát khỏi vùng bị bỏ rơi này. Lại tiếp tục quan sát thêm 1 tháng nữa. Xác sống vẫn không hề động đậy vào ban đêm. Để xác nhận chúng thực sự nghỉ ngơi vào ban đêm, Nguyệt Nguyệt thậm chí còn ném vài chậu hoa xuống. Tiếng động rất lớn. Lũ xác sống vẫn không phản ứng gì. Chẳng lẽ điều đó có nghĩa là chẳng lẽ chúng ta có thể ra ngoài vào ban đêm? Nguyệt Nguyệt lập tức phủ nhận ý tưởng đó, nói rằng chúng ta vẫn còn đủ tài nguyên, không cần mạo hiểm ra ngoài. Lại hơn 1 tháng nữa trôi qua, đợt lạnh đã qua. Buổi sáng tôi bị nóng đến tỉnh giấc. Cả thành phố như đột ngột trở lại mùa hè. Rau củ và hoa của trồng trên các mái của chúng tôi đã chín hết. Lũ xác sống dưới lầu ngày càng ngủ sớm hơn. Có con đến tận 10 giờ sáng mới tỉnh lại. Chiều 4 đến 5 giờ đã bắt đầu ngủ rồi. Tưởng rằng cuộc sống cứ thế yên ổn tiếp diễn. Nhưng một mối nguy mới lại xuất hiện. Khi tôi cầm chai nước khoáng định uống, tôi chợt nhận ra dường như đã rất lâu rồi không có mưa. Từ khi đợt lạnh bắt đầu, thùng nước tưới cây treo ngoài ban công chưa thu được giọt nước nào. May mà lúc đầu tích trữ đủ nước khoáng. Số còn lại cũng đủ dùng trong nửa năm. Với lượng mưa trước đây của nơi này, nửa năm có thể mưa vài chục trận lớn. Lại thêm 3 tháng trôi qua, vẫn không có một giọt mưa nào. Tôi bắt đầu thấy lo lắng. Còn Nguyệt Nguyệt thì liên tục quan sát xác sống dưới lầu và chăm chỉ ghi chép lại. Nguyệt Nguyệt ngày càng trầm mặc, hình như đã có kế hoạch riêng. 1 tuần sau đó, lũ xác sống dưới lầu hoàn toàn ngừng hoạt động. Dù là ngày hay đêm, dù tạo ra âm thanh lớn cỡ nào, chúng cũng không có bất kỳ phản ứng gì. Để kiểm tra phản ứng của xác sống với sinh vật sống, Nguyệt Nguyệt còn buộc một miếng thịt vào dây câu, thả chậm xuống dưới lầu. Lũ xác sống vẫn hoàn toàn bất động. Chúng tôi quyết định chờ thêm 2 tháng. Nếu vẫn không có mưa, nếu lũ xác sống vẫn không động tĩnh, chúng tôi sẽ ra ngoài tìm nguồn nước. Tôi bắt đầu kiểm kê số vật tư còn lại. Còn Nguyệt Nguyệt thì mỗi ngày đều bận rộn trong phòng. 2 tháng sau, vẫn không có lấy một giọt mưa. Lượng nước còn lại chỉ đủ dùng trong 1 tháng. Nếu tiếp tục chờ đợi, có lẽ chúng tôi sẽ chết khát trong cái pháo đài kín như bưng này. Chúng tôi quyết định không chờ nữa. Nguyệt Nguyệt lấy một cái búa lớn từ trong kho, đi ra hành lang, bắt đầu phá bức tường bịt kín lối đi. Tiếng động quá lớn, cả tòa nhà đều rung chuyển, nhưng vẫn không có dấu hiệu xác sống hoạt động. Đập phá suốt hơn 3 tiếng đồng hồ, cuối cùng chúng tôi cũng đập xong bức tường này. Trở về nhà, chúng tôi quyết định ngủ một giấc thật ngon. Ngày mai sẽ bắt đầu ra ngoài tìm kiếm nguồn nước. Sáng hôm sau khi trời vừa sáng, tôi và Nguyệt Nguyệt lập tức xuất phát. Chúng tôi đi vào lối thoát hiểm. Trên tường và cửa vẫn còn rất nhiều vết máu. Nhớ đến tên đàn ông như ác quỷ kia, tôi không khỏi rùng mình. Chúng tôi cẩn thận bước xuống tầng dưới. May là suốt đường đi không gặp sự cố gì. Chẳng mấy chốc đã đến nhà hàng dưới tầng. Đi theo đường cũ vào nhà bà lão. Phát hiện trong nhà rất hỗn độn.
Trước mắt là một mảng máu lớn. Đồ ăn và đồ dùng trong nhà đã bị cướp sạch. Lạ lùng là chúng tôi không hề thấy xác bà lão đâu cả. Tôi và Nguyệt Nguyệt không dám nghĩ đến những khả năng tồi tệ. Chúng tôi điều chỉnh lại tâm trạng rồi tiếp tục xuống dưới. Khi đến tầng 5, nghĩ đến đám xác sống trong căn phòng đó, tôi và Nguyệt Nguyệt kìm nén sự tò mò, không dừng lại. Chúng tôi nhanh chóng đến cửa đơn nguyên, cẩn trọng chui ra khỏi khe hở bên cầu thang, sợ rằng có xác sống nào đó bất ngờ sống lại. Không khí bên ngoài tràn ngập mùi hôi thối của sự phân hủy. Xác sống ven đường, có con đã biến thành từng mảng thịt thối, dính chặt lại với nhau. Chẳng trách mùi khó chịu đến thế. Chúng tôi cố nhịn cảm giác buồn nôn. Đầu tiên đến siêu thị ở cổng khu dân cư, không ngờ lại không bị xác sống phá hoại. Đồ đạc bên trong vẫn còn nguyên vẹn. Chúng tôi quyết định mỗi người khiêng một thùng nước khoáng về. Sau đó Nguyệt Nguyệt còn nhét đầy các loại đồ ăn vặt chưa hết hạn vào ba lô. Từ khi virus xác sống bùng phát, đây là lần đầu tiên chúng tôi thấy việc ở tầng cao thật bất tiện. Sau khi khiêng 2 thùng nước lên nhà, hai chúng tôi đã kiệt sức. Về đến nhà là đổ gục không đứng nổi. Dọn dẹp xong là chui ngay vào phòng ngủ, nằm trên giường, đầu óc rối bời. Tuy lũ xác sống đã mất khả năng hành động, nhưng trong thành phố mất điện mất nước này, chúng tôi cứ gom vật tư chậm chạp thế này, liệu còn cầm cự được bao lâu? Những ngày sau đó, tôi và Nguyệt Nguyệt lùng sục các siêu thị, cửa hàng tiện lợi và hiệu thuốc quanh khu. Trong khoảng thời gian đó, không phát hiện bất kỳ dấu hiệu con người nào. Nơi đây hoàn toàn trở thành một thành phố chết. Chúng tôi như 2 con kiến thợ, chăm chỉ vận chuyển vật tư, đã tích trữ đủ rồi. Ngày mai chúng ta thử đến siêu thị trung tâm thành phố xem sao. Tôi hoàn toàn đồng ý với đề nghị của Nguyệt Nguyệt. Tiện thể xem có tìm được cái xe nào không. Đi bộ mỗi ngày mệt đến gãy cả chân. Để có nhiều thời gian khám phá thành phố hơn, tôi và Nguyệt Nguyệt quyết định xuất phát sớm vào ngày mai. Hôm sau, trời còn chưa sáng, tôi và Nguyệt Nguyệt đã đeo ba lô, bước chân tiến vào trung tâm thành phố. Ven đường vẫn có vài đống xác sống đã phân hủy, nhưng cả thành phố không một bóng người. Chúng tôi thậm chí không thấy sinh vật sống nào khác. Trở thành chủ nhân duy nhất của thành phố này. Khi tiến vào khu thương mại, Nguyệt Nguyệt lập tức xả cơn nghiện shopping, lao thẳng vào cửa hàng phụ kiện chọn lựa. Thiên tính của phụ nữ cuối cùng cũng được thỏa mãn. Chúng tôi như phát điên mà dạo khắp trung tâm thương mại. Bất kể thấy cửa hàng nào, cũng đều vào chọn vài món. Chúng tôi hân hoan đắm chìm trong cảm giác sở hữu, cố quên đi tất cả sự đè nén và đau đớn. Nhưng khi bước ra khỏi trung tâm thương mại, chúng tôi lại phải đối diện với thực tại. Nguyệt Nguyệt dường như đã có mục tiêu rõ ràng. Cậu ấy dẫn tôi đến một trung tâm triển lãm rất lớn. Vừa bước vào sảnh, đã thấy 2 chiếc xe nhà RV đậu ở đó. Lúc này tôi mới nhớ ra, trước khi xác sống bùng phát, thành phố này từng phát triển mạnh du lịch, từng quảng bá tổ chức triển lãm xe nhà. Thì ra là ở đây. Tôi lập tức ưng ý chiếc xe nhà màu đen kia. Cao hơn hẳn chiếc còn lại, to và chắc chắn hơn. Nhưng Nguyệt Nguyệt lại chọn chiếc còn lại, chiếc màu trắng, và giải thích rằng phần mái xe đã được lắp pin năng lượng mặt trời. Cạnh bên còn có cả tua đến pin điện gió được lắp thêm. Gần như không cần sạc điện, thân xe cũng đủ dày. Động cơ cũng rất tốt. Tôi bước tới mở cửa xe nhìn vào. Bên trong có một cái tủ và một chiếc giường, rất gọn gàng. Nguyệt Nguyệt vừa mới kiểm tra kỹ lưỡng. Vì là xe dùng cho triển lãm, lại là xe mới có giá trị không nhỏ. Nhân viên trong sảnh triển lãm đã rất cẩn thận bảo dưỡng chiếc xe này. Các phần nền móng đều được sơn dầu cẩn thận, những chỗ cần bịt kín cũng đều đã được xử lý. Dù đã để gần 1 năm, nhưng chiếc xe vẫn như mới, không có vấn đề gì. Trong một thành phố không có nước, chúng tôi không thể sống lâu thêm nữa, phải chuẩn bị sẵn sàng để rời đi. Chúng tôi lái xe đến trạm xăng. May mắn là trạm vẫn còn điện, vẫn có thể bơm xăng bình thường. Chúng tôi chuẩn bị lái xe về nhà để sắp xếp lại, đóng gói hành lý rồi lên đường. Khi chúng tôi về đến nhà thì trời đã nửa đêm. Chúng tôi bắt đầu chuyển thực phẩm cần dùng trong hành trình lên xe. Chuẩn bị xong xuôi rồi mới về giường nghỉ ngơi. Tôi nằm ngẩn ngơ nhìn lên trần nhà. Ngày mai, chúng tôi sẽ rời khỏi căn nhà này, nơi đã bảo vệ chúng tôi suốt gần 1 năm qua trong tận thế. Hành lý của tôi và Nguyệt Nguyệt rất đơn giản.
Chỉ có một vài đồ dùng cá nhân, thức ăn và đồ uống đã chuẩn bị đầy đủ, mang nhiều cũng không nổi, nếu thiếu thì sẽ bổ sung dọc đường. Chúng tôi chính thức lên đường. Chiếc xe nhà lăn bánh rời khỏi thành phố, tiến vào đường cao tốc. Chúng tôi quyết định đi về phía Bắc. Đầu tiên đến thành phố Tây gần nhất. Trên đường thỉnh thoảng xuất hiện vài chiếc xe bị tai nạn và bỏ hoang, người trong xe thì chẳng thấy đâu. Trời nhanh chóng sập tối, còn cách thành phố một đoạn. Nhưng để an toàn, chúng tôi vẫn quyết định dừng xe bên đường. Nghỉ ngơi một đêm, ở đây không có xác sống đang phân hủy. Không khí vô cùng trong lành. Chúng tôi bắt đầu thay phiên nghỉ ngơi. Có lẽ do mệt vì chuyển đồ mấy hôm nay. Tôi không biết từ lúc nào đã thiếp đi. Bất ngờ, Nguyệt Nguyệt đến đánh thức tôi dậy một cách lo lắng. Bảo tôi ra phía ghế lái cùng cậu ấy. Tôi hoảng hốt. Phía trước kính chắn gió là một bầy muỗi. Nhìn kỹ mới thấy chúng to bằng chuồn chuồn. Thậm chí chúng còn có vòi dài có lông và phát sáng đỏ rực kỳ quái dị. Đuôi của chúng cũng phát ra ánh sáng đỏ kỳ lạ. Đây là thứ gì vậy? Là muỗi sao? Sao lại to đến thế? Thế giới này không chỉ có con người đột biến, mà còn cả sinh vật đột biến nữa. Tôi bảo Nguyệt Nguyệt đi nghỉ ngơi, còn tôi ở lại một mình quan sát động tĩnh của lũ muỗi này. Khi trời gần sáng, lũ muỗi kỳ quái bên ngoài đã bay đi mất. Chúng tôi quyết định tiếp tục lên đường. Tôi quay lại giường ngủ. Nguyệt Nguyệt lái xe. Đến trưa, chúng tôi đến khu dịch vụ thành phố Tây. Sau khi xác định khu dịch vụ không có sinh vật kỳ lạ nào, chúng tôi tiếp nước và xăng. Chúng tôi quyết định nếu Tây Thành không phù hợp để sống, thì sẽ tiếp tục lên đường tìm thành phố kế tiếp. Chiếc xe nhà từ từ tiến vào trung tâm thành phố. Nơi này cũng giống như một thành phố chết. Bên đường đâu đâu cũng thấy đống xác sống thối rữa, tỏa ra mùi hôi thối nồng nặc. Mặt đất khô cằn dường như cũng đã rất lâu không có mưa. Chúng tôi lái xe vòng quanh thành phố một vòng. Không có gì phát hiện mới. Quyết định tiếp tục đi về phía Bắc. Lần này chọn thành phố ở xa hơn. Từ Si đến em lái xe mất khoảng 2 ngày. Hẳn là không bị hạn hán. Hơn nữa thành phố An còn có một con sông. Chiếc xe nhà lại lên đường cao tốc. Có lẽ vì mơ hồ và bất an về tương lai, tôi và Nguyệt Nguyệt đều im lặng suốt đoạn đầu. Khi trời gần tối, chúng tôi đối mặt với hai lựa chọn. Là tiếp tục qua đêm trên cao tốc, hay là vào thị trấn bên cạnh. Nghĩ đến lũ muỗi biến dị tối qua, chúng tôi quyết định lái xe rời khỏi cao tốc. Dù sao nơi hoang dã, có thể còn có những sinh vật đột biến khác. Nhưng không may là đang chạy thì xe lại nổ lốp. May mắn là xung quanh không có xác sống hay đống xác nào. Nguyệt Nguyệt đành mang dụng cụ xuống thay lốp. Vừa đặt dụng cụ xuống đất, đã nghe thấy tiếng bước chân hỗn loạn từ xa vọng lại. Như thể có thứ gì đó đang lao đến. Tôi vội gọi Nguyệt Nguyệt quay lại, nhanh chóng khóa chặt cửa sổ. May là kính xe đã dán phim chống nhìn trộm. Tôi nhìn ra ngoài, có mấy con mèo to khổng lồ đang tiến về phía chúng tôi. Những con mèo này trông cực kỳ hung dữ. Cuối cùng tôi cũng hiểu vì sao thị trấn nhỏ này không có xác sống. Có lẽ vì lũ xác sống sau khi chết chất đống đã bị đám mèo này xé xác ăn sạch. Bỗng một con mèo như đã phát hiện ra tôi. Nó nhảy lên nắp capo xe, điên cuồng dùng đầu húc vào kính chắn gió trước của chúng tôi. Có lẽ lũ mèo này cũng đã biến dị. Khứu giác trở nên nhạy bén. Lúc này tôi và Nguyệt Nguyệt trong mắt chúng chính là 2 hộp thịt tươi. Chúng kiên trì không bỏ cuộc, quanh quẩn ngoài xe suốt cả đêm, đến sáng mới rời đi. Lần trước lũ muỗi đó cũng rời đi khi trời sáng. Chẳng lẽ những sinh vật biến dị này đều sợ ánh mặt trời? Vì quá sợ những sinh vật đó, chúng tôi không dám xuống xe. Định tới trạm dịch vụ gần đó mới thay lốp dự phòng. Lúc tôi tưởng rằng trên thế giới này chỉ còn lại 2 chúng tôi, đài phát thanh trên xe đột nhiên vang lên. Trung tâm tị nạn của thành phố. Chúng tôi vui mừng khôn xiết. Cuối cùng cũng thấy hy vọng rồi. Để đến thành phố còn mất 2 ngày nữa. Chúng tôi quyết định thay phiên nhau lái xe. Ban đêm không dừng lại nghỉ. Như vậy sẽ đến nơi nhanh hơn. Chúng tôi đổ đầy xăng tại trạm dịch vụ. Thay lốp xong liền tăng tốc xuất phát. Để giữ sức,
Khi Nguyệt Nguyệt lái xe thì tôi ngủ trên giường. Khi tỉnh dậy thì trời đã tối. Tôi vội vàng dậy định thay ca cho Nguyệt Nguyệt. Nhưng Nguyệt Nguyệt lại bất ngờ đạp ga mạnh. Chiếc xe phóng như tên bắn. Phía sau có thứ gì đó, tôi quay đầu nhìn. Là 3 con xác sống. Sao vẫn còn có xác sống? May mà bọn chúng di chuyển không nhanh. Nguyệt Nguyệt nhanh chóng bỏ xa được chúng. Tôi thay ca lái xe để Nguyệt Nguyệt ra sau nghỉ ngơi. Bên ngoài bắt đầu đổ mưa. Giống như lúc mới bắt đầu, xem ra miền Bắc vẫn còn mưa. Tôi căng thẳng nhìn chằm chằm về phía trước. Phía sau tiếng gào rú của xác sống vang lên không ngừng. Không biết đã qua bao lâu. Mưa ngừng, mặt trời cũng dần dần ló dạng. Gần đó cũng không còn xác sống nào. Tôi đã lái suốt cả đêm. Tôi tấp xe vào lề đường. Mệt mỏi tựa đầu vào ghế lái nghỉ ngơi một lát. Nguyệt Nguyệt tỉnh dậy rồi bảo tôi quay lại giường ngủ. Vừa đặt lưng xuống giường tôi đã không chịu nổi. Ôm đầu thiếp đi. Trong mơ màng, tôi cảm thấy mình bị 2 người khiêng xuống xe. Khi tỉnh lại, chúng tôi đã nằm trong bệnh viện của trung tâm tị nạn. Tôi và Nguyệt Nguyệt đã sống sót 1 năm trong tận thế. Và giờ đây, cuối cùng chúng tôi cũng trở lại với thế giới loài người.